Hội đồng cảnh ngộ à? Nay tôi đi siêu thị, tính làm bữa miến xào ăn cho vui. Ai ngờ gom nguyên liệu hết hơn 100k. Tưởng xong một bữa, ai dè đủ ăn 3 bữa luôn. Nguyên liệu của tôi mua gồm nấm hương 18k, mộc nhĩ 12k, cà rốt 4k, giá 2k7, hành lá 3k8, rau mùi 1k4, miến với trứng thì mỗi loại 21k, giò 48. Tính ra mỗi bữa chưa tới 40k, mà nguyên liệu thì vẫn còn. Mai tôi còn đem tiếp. Độc thân mà sống ổn phết đấy chứ. Ừ. Ngon nha.